issues that we face, how we solve them, and then actually show you a demo of the framework. So, suppose, okay, most of the slides, so I apologize for that. I'm not a great artist. My daughter is probably one terrible. Suppose that you work for a pension fund or a hedge fund or a bank, and you had to invest money. Okay, I had to, so I apologize for that. You're required suppose that you work for a pension fund or a hedge fund or a bank, and you had to invest money justify decisions that make you're required to want to invest in it to suppose that you work for a pension fund. So if you wanted to invest in a company, you had to justify hundreds of decisions documents you're required to want to research. It could take like weeks to months and you would work for a pension fund. So if you wanted to invest in a company, you have to justify hundreds of your own shares and you want to research. It could take like you want to buy on the pension fund. So if you wanted to invest in a company, you want to buy your own shares and you want to research. So what happens is these individuals, instead of relying on their own, if you want to invest by analysts, and you want to buy analyst reports are formal documents issued by banks. So what happens is these individuals, instead of doing the research by analysts, you want to buy reports. Typically, these reports contain a number of different sections that is random. So they have a section on how happy is the employee, a section on what are the troubles they have with unions, labor disputes, contain a number of different employment and so on. So they have a section on how happy is the employee. Another one is how are the company dealing with unions, international operations, are they global, are they expanding, and so on. And there are many, many more. Sustainability, profitability. You can imagine, some of these documents are 200 pages long. So, and often, 30, 40 analysts work on how to produce a single document. And it takes a long time. So, we start with a huge amount of research every single time. Another one is how we dealing with international operations or anywhere else. All of the web information that they publish, or there are many, many more. The analysts read all of this, profitability, some of the documents are 2 months to produce one document. And what this means is that all the analysts in the whole world cover not more than about a huge amount of research. Another one is how we dealing with mid-sized web information that they publish, tiny all the companies from the world can be invested. Because and the idea here is that if we could accelerate some of this thing in the whole world and produce these reports not more than about a huge amount of research. And so that was the plan. This company, mid-sized company, decided that they had this great idea that they would take a bunch of people doing something document. I know, let's do it with AI, and then suddenly everything. The idea here is if we were to do all the hard stuff, they don't people have to produce these reports no less than about a huge amount of and so that was what they did is when they hired the large number of students from university, decided to get students. They had this great idea that they would take a bunch of people doing something. I know, AI, and then suddenly everything is if you were to do all the hard stuff, they don't have to produce these reports no less than about a huge amount if it was, say, what they did doing sustainability or students from university decided to improve the training they would be doing something and then some it took those students 3 months to produce the training and translated if it was, say, what they doing sustainability and then so then once they did training, they then worked with talking to the actual it took those students 3 months to put it through the training and all the AI implemented on it, and they
aggregate the results, and they've got 7 days access. Sounds really good. And so everybody was very happy. It seems like we solved the problem and we don't need the so when we said if real documents in the real world, put it through randomly all the AI document, it didn't make sense and the public results were really bad and it was extremely slow. And so that's when I came in and so everybody was very happy. First of all, I understand why the results were so much worse than the test results. When we said real documents in the real world, now they have two problems. The first problem is it didn't make sense and they got this results were really bad and it was extremely slow to get and so years when I get a trade first of all I understand why the results were so much worse than the but in practice they even solve the problem as well. Now the two problems that they have the first problem is whether A is closer to B than it is to C. Okay, has anyone done any glove vectors, WordNet, anything like that, or Word2Vec? Are you familiar with that? We did one project 4 years ago. Okay. It's semantic languages. So this Facebook does something slightly different. They do it at the syllable level. They call it fast text. And then there's Stanford University that produce probably the best one of them from our point of view, which is a glove vectors. But essentially, what you're doing is taking every word in language and representing it as a vector. And then we can do maths on it. Now we have the ability to go through and turn a paragraph into a number. Because we're just adding up numbers. Okay. The problem with this is that there are many words where the word means multiple things. So, for example, I'm learning Vietnamese. An means elder male, but it also means England, right? And it's the identical word. How can you tell, without all the rest of the context, which of those two are you referring to? The same in English. A word like capital can mean capital letter, capital city, capital punishment, capital as in funding, money. And yet it's the same word and only has one vector. And so when we're trying to tell the difference between what something means, we really would like to have multiple representations of that word. But it's very difficult to do with these vector approach. So what we do as well is we have a graph model of the whole of the, well, most of the English language, and how each word relates to other words, similar words, right? Just as you would have in Vietnamese, right? And we also have how those relationships occur. So whether something, we'll see in the demo exactly how it works, but essentially what we have is, in addition to these vectors, which give us a numerical representation of every word, we also have a semantic representation of every word. And we can trace through this graph to find out how close two things are in language, in meaning in language. Okay, so we built an app. I'm actually going to show you a demo of this, so I won't go through this screen in great detail. But essentially, we built a web app that allows people to go online, type in a set of words, just some example words that would be used associated with, in this case, artificial intelligence, and the system goes away and scans through all this graph, trying to figure out from the words that you typed in, what are the other similar concepts that relate to the words that you've typed in. I'll show you a demo so you can see how it works. The beauty of it is that in order to train the model, all we have to do is type in a few words. So instead of collecting thousands of training samples, you can literally create a new category in about 30 seconds. And once we've built the model, we then take
those words, we plot them onto this graph model, and then from the graph model, we then take all these words and get a vector representation, and from the vector representation, we build clusters of those vectors. So now we have a mathematical model of the meaning of the content of the paragraph. A numerical model that we can take a paragraph, compare it to these clusters, and figure out how close does this paragraph numerically match to artificial intelligence. And in reality, we have many, many of these models, and then we just feed a document in there, compare against all of those models, and then we find the top three for each of the categories within the document. So the top three paragraphs about artificial intelligence, top three about how happy employees are, the top three about how profitable the company is. Okay. It's relatively straightforward. So I will show you a demo. So when was this? So when did you work on this project? In the last year. Last year. And not using cloud? Sorry? No. It's running on my laptop. Okay. There are much more other things that we've done beyond this, but I want to show you from this example how we got around the problem of having to train these models. Okay? We're used to data science being all about how much data you can train a system with. Here we're trying to train something with no data at all. And yet we outperform all the natural language algorithms that we've ever tried, including Cambridge. So to show you how it works, I've created a model. So in this app, it's just a web app. There are a list of different models. You can see the sort of things that are in those models. So this is for telecommunications companies. One of the sections in the document that they would produce is about how do telecommunications companies, how does the board govern and run the company? And here are how effective is the board, how does the board deal with customer relations, how do they deal with their staff, their human capital, how do they deal with risk management, how well aware are they of risk, how do they cope with it, and so on. And then the sort of things you'd expect to see in a typical analyst report. And we have hundreds of these, but I just happened to put one at the top here, which I just created last night, to show you how you would create it. So if you wanted to create a new model from scratch, you literally just add model, and then once you've created the model, you type in a name for the model, and then you can just add a category, and then type in a name for it from there. Or each category, I have two here. One category is innovation, the other one is projects. Within those, the way we represent the content is by looking at semantically similar elements. So in this case, for innovation, currently we have a concept of design. It's one of the things that people do when they're innovating. They design things. Something else that they do is research. Something else that they do, maybe we'll just call it innovation. We'll add a new one, just to show you how it works. And I can just call it innovation. Oops, because I can spell. And then I can just type some words in here. They can be any words. So I can type in bus in here. And you can see it goes to the server, and the server says, hey, I have a whole bunch of... I know bus is an innovation, for example. Right? So here are a number of different ways in which the word bus is used in the English language. And so instead of you having to tell it every possible thing, the server says, here's some of the things I found when you ask for the word bus. And you can see it's a vehicle that covers passengers. It's also an electrical conductor, so this is the bus in a computer, right, that carries the data. A car that is old and unreliable, we sometimes call old cars buses. So bus is obviously not relevant here, but I just wanted to show you as an example.
Okay. Sorry, I hit escape. Okay, so inside here, so I'm just going to take a few words in the English language, and I just hit enter, and then it goes to this graph model that I mentioned earlier, and it finds all the different ways in which these words are used in English. It gives you a description of the sort of dictionary definition of that interpretation of the word. And then you can go through each of those and say, is this something that I mean? So, for example, let's take the first one, the creation of something in the mind. Is that what we mean by innovation? In this case, probably yes. So all we have to do, and this can be done by anyone, it doesn't need to be a programmer or a scientist, it just needs to be someone who knows English. Says, yeah, that's exactly what I mean. I will tick green there. But maybe I don't mean vision, so I can click off some of these and say those aren't the ones that I meant. If I don't think that this particular category, this interpretation is valid, I can just hit no. If I scroll down to another one, I'm trying to read here. So create by artistic means. That's not what I mean. That's not what I wanted. So I can just click X or tick to say whether that interpretation should be included. So we need one more step for people to verify. Yeah. So once we've done this, we then run the model against documents and see how well it works. And then they iterate through building the model. And it takes about half an hour to build a model with 10 categories. And before it took 3 months to do 25 categories. So we can do everything they did in 3 months in an hour. It's a tool for... and we don't need any training data. And it outperforms the AI that was trained with training data. So what is the result of the project? So now we've created this, we can hit OK, and then I can load a document and match it against this. But what I will do is show you a different model. Where we have one of these down here. Okay. So here is a model that we made earlier. This is a collection of categories relating to employees within a company. How does a company deal with its employees? And then all we need to do to test this is to go to this mode here where I just browse files and I select a document. In this case, this is just a Bank of America report that you can download off the internet. And now you can see at the top, this is reading the document, send it to the server. The server is doing the matching, and then it sent it back to the client. And I don't know if this is very easy to read, but you'll see that it's now produced, in this case I've asked it for the top 5 paragraphs for each of these categories. So if I click on employee satisfaction, it actually, before I do that, I'll show you what the whole document looks like. If I flip to here, here's the entire document in text form. It was a PDF. And you can see all these green things are things where we found something useful. The grey ones are the ones where the scores are so low that we essentially ignore them. So we turn from unstructured document to structured document. And numerically scored, correct, yes. And so for this document, I believe, you can see the scroll bar is barely moved yet. So we're talking about a very large document. It's probably 300 or 400 pages long. And yet this has gone through and scored. For every single category, it's scored every single paragraph. And then it's showing, you can't even read this, but it's showing the top 2 categories associated with that paragraph. And then there's another mode which is slightly easier to use, which is why it's the default. And that is where we just simply pick the category, like labor relations,
and then it finds paragraphs that match it semantically. Okay, so what it's trying to do is not match, not doing a Google search. It's not got a list of words that we typed in and it's trying to find a match to that word. It's literally trying to understand the content in the paragraph to see if it means the same thing as what the model was designed to mean. So, for example, here we're talking about how the company deals with political and union disputes and relationships with its employees from a legal perspective. And let me see if I can zoom in here so you can see it more. So here, for example, employees are encouraged to participate in political activities in their own time. This is our human rights statement, articulates the company's commitment to supporting human rights. Can increase the correctness? It's down to how you train the model. You can add more information into the model. But these are really simple models, just to show you how effective it is. I've given it only probably 10 words to start with, and said, find things that are somehow related to these 10 words. So the more data, the more correct. No, this is the whole point of it. There is no training. There is no data. Right? This is AI with zero training data. That's not entirely true because the original vector model was trained on probably about 1 million documents. But the models that the customer builds do not require any training data at all. No one has to go and label data. No one has to select things or draw boxes around things or cut and paste things or stick sentences, mark up sentences manually. There was no training data. And yet it significantly outperforms all the other natural language algorithms. And it's able to find things that are extremely subtle in meaning that are very close. So, for example, it can tell the difference between, in a paragraph that's talking about supply chain, whether the company makes supply chain software or whether it's talking about the company's supply chain. And it will actually differentiate. One of them will classify the software company, the other one as the supply, the manufacturer. Another example, one of the categories that you saw earlier in telecommunications was how companies are dealing with international expansion. And the top paragraph that it found for a particular client, Vodafone, you read the entire paragraph, had no mention at all, anything to do with other countries, no mention of global expansion, any words that you would normally expect to ever relate to this paragraph. But at the very end of the last sentence, it mentions that the company is de-outsourcing. And the algorithm was able to figure out that de-outsourcing typically meant that they were probably reducing their effort in working with foreign companies. And that was missed, and it was deliberately buried in the middle of this huge 200-page report because they didn't want people to find it. The rest of the report is talking about really boring things about how the board does audits and how they do governance, and then at the very end of the paragraph, legally they had to state it somewhere, so they just buried it. And then when an analyst saw that, they knew that there must be something seriously wrong with the way that they're doing development. Have a performance improvement. Sorry? The performance improvement factor? Compared to Cambridge? Oh, this is about 80-85%. And why is it faster? Much faster. How? Why it can be faster? Because the models were designed specifically to solve this problem, whereas the models that they were using at Cambridge were designed to be a very sophisticated model of how the English language works, but not a good model for how to match things with facial sounding. I can show you some other examples just to show that it really is picking up different things. So in this case, this is the sort of thing that if you look up on Google,
for health and wellness, you'd expect it to be ranked near the top because it says health and wellness right at the very beginning. This is like Elasticsearch or a normal language search. But if we look up further down, here it's actually talking about affordable rental housing. Sometimes you have to read, so provide healthcare, jobs, education, and community services to local residents. So if an analyst was reading this, they would have got about this far through this paragraph and decided that's got nothing to do with health and wellness. But the algorithm read every single word and was able to figure out that there is something significant in here to do with the company's approach to health-related issues. Again, this one, notice that there's no single mention anywhere in this paragraph of health and wellness or health or anything like that. But if you read the paragraph, you'll see that it has a direct impact on the insurance, health insurance that they receive that enables them to receive good health care. So we can apply this to extract data from any document. From any document, yes. I mean, right now, you're looking at the model designer. In practice, the production system sits behind the scenes on a powerful machine, and it processes a document in about 15, 20 milliseconds. And that we're talking about 300-page PDF document. And that's something that would take an analyst probably a week to read. So we can process all the documents in the entire car manufacturing probably in about 20 minutes. And it would take a team of 20 analysts probably 3 months to do that research. And we find things that companies try to bury. So if anyone's interested, I'm happy to leave the demo running. I think I've probably gone a little over my 10 minutes. Okay. It's really fun. Yeah, please. Right, this demo is extract the keywords of that and then populate information about that. No, so the first part of it was showing how the model here, so for example, health and wellness, where were we here? We have to define it. So health and wellness, we've defined that the important things in language that talk about health and wellness are things like disability, things relating to employees, health, safety, wellness, and then when you open those up, for example, I guess health, you're looking at the only concept that this has been told about health is the word health. And then you've gone through here and it said, here's all the different ways in which, in the English language that I know of, that the word health can be used, including hair care, faith cures, tender loving care, right? And we've said, no, those aren't the things that are relevant to what we mean by healthcare. So we're in this big graph model that has 400,000 nodes in it. We're saying, how do you navigate this graph model in order to understand the content of the paragraph? And healthy state of well-being, sun-loving, feeling nausea or feeling about to be sick, is saying, no, that's not what we meant by health and wellness. We don't expect a company report to talk about their employees being ill, not in actual sick, as in shocking. Don't mean that either. You can see there are many different interpretations. It's even decided that the word exercise is relevant, right? Even though I didn't tell it, I just told it about health. It knows that often we associate health with exercise. And so now it's saying, one of the things that I found is exercise. Can you tell me, is there anything wrong about my interpretation of exercise? So it's getting the computer to do the hard work of figuring out the ways in which language can be interpreted
and then just asking someone who has a good grasp of English to go through and say, no, that's not right. So instead of 3 months for 25 categories, just to get the training data, we produce the entire model in an hour by one person. So the way we do it, we define the model. We define it. That we tell we give the computer a suggestion of what we think the answer should be. The computer then goes and searches every possible interpretation of what we've asked it, and then says, here's some of the things that I would respond to if you told me about health. And we go, well, yeah, I mean, that one's good, but I don't mean neck exercise or leg exercise, or I don't mean, unfit or disease. So the purpose of the tool is to help us to define the model. It's typically an analyst or in our case, we mostly use MBA students or journalists, people who have studied language, and then get them to define it. And so you can see the computer's come up with a lot of suggestions. In general, it's actually picking a very small subset of the possible set. So here, there are probably about 100 suggestions. And behind the scenes, there are something like 15,000. And it's picked the top 100 from those 15,000. And then said, okay, now help me out here, because I got too many things. I want you to help me narrow down. So can this model apply for website, say, document? Anything that is text content, yes. It's literally dealing with text. And the carriage return in the text indicates a new paragraph, and there's no carriage return, it's all within one paragraph. So any document, web pages, PDFs, Word documents, pure text documents, it doesn't count. It's just something from Notepad, it's all it goes. Really one way to extract data from large amount of data. But also to be able to do it in a way that doesn't require almost everyone who's done anything in natural language with AI will typically be thinking about training data the size of Wikipedia plus, right? Millions of documents. I have on my laptop here, I have the whole of Wikipedia as of January. It has 5.5 million articles in it. It has 35 billion words in it. And I've built training models from that. They don't compete with them. They have even though this has no, there's no training that says this is the paragraph. So there are other ways of doing AI. This isn't just a demo of how you do document analysis. This is quite an insight into the fact that we often think of AI as just something that takes a huge amount of training data, and then we build a model, and then everything is nice and rosy. We can actually build very good models with no training data if we do it in a clever way. Okay. And outperform AI. They outperform neural networks. So this outperforms fast text and all the other vector models, embedded vector models, multi-layer network, deep networks. This outperforms. So about the semantic graph, do you use yourself or you? There are semantic graphs that you can get online if you can interpret them. But yes, we did most of the work. It's very long to do that. It's quite a lot of work. I mean, what we did, we took some online models and then we took content from thesauruses, dictionaries, anything that we could find that would describe words in the language. Because we also want this to be able to work for other languages, so we had to do it in a generic way. So if you can get dictionaries and thesauruses and Wikipedia and all these other things that help to find, not Wikipedia, Wiktionary. So anything that defines what words mean, and use that to build this graph model. How long do you take to analyze on? 1 month, 1 week? To analyze on this content. Building a model. Oh, to build a model, I just did it. If I do this right now, if I do this, click this right now, and weight lift, and then just close this thing, that's it. The model will rebuild, and it takes about 4 seconds.
The initial graph. Oh, the initial language model? That took about 4 weeks. Initial, you define a block, right? The Block. What's again? yeah, block vectors to represent the words, but they're not very good. So they are we're using them mainly in order to convert things into numbers. But as you saw, we built a cluster model. And the cluster model vectors are 300 dimensional, but they're not word vectors. They are some hybrid numerical mashup of many other vectors. Okay, any more questions? Okay, thank you very much. You're welcome. You can stay if you want to learn Vietnamese. I'm doing my best. How about the Give me a quick while he's doing that. Of what we're doing next. One of the things that I'm working on now is to build a purely mathematical model of language that knows nothing about what a verb or a noun or an adjective or the order in which words occur. It only knows that sequences of characters with a space in between are something, and what we call a word. And it knows that things like sentences and exclamation marks in the sentence and then blank lines in the paragraph. That's the only thing it knows. It has no other knowledge of grammar. And we're building a pure mathematical interpretation of language. Then we'll work on multiple languages simultaneously. So you can understand both French, English, German, and Vietnamese at the same time. Okay, thank you very much. Cảm ơn quý vị ha. Thì mình tiếp theo với cái chương trình thì cái agenda thì mình chưa cơ hội sơ chắc mọi người cũng nắm được rồi, mình sẽ đi nhanh thôi. Thì cái phần tiếp theo là mình sẽ update một xíu về cái project và những cái technology trong cái quý vừa rồi mà TIC làm, nhưng mà mình sẽ đi rất nhanh và sau đó mình sẽ đi đến các phần tiếp theo các bạn. Các phần TIC sẽ giúp mình nói về những cái project đó. Thì những buổi sau á, mong muốn là các TIC á, các project có gì hay thì hãy mang đến mình chia sẻ. Thì tháng rồi cũng có mời nhiều nhóm đó mà các nhóm bận rộn quá thành ra là chưa có cơ hội. Công nghệ thì nói chung là nhóm nào cũng có rất nhiều cái công nghệ hay, nhưng mà mọi người bận rộn quá thành ra là kêu là thôi để TIC làm buổi đây tháng đầu tiên, những tháng sau thì các nhóm sẽ tham gia. Còn mục đích của những buổi này là tất cả các nhóm tới chia sẻ những cái công nghệ mới. Thì một số cái project mà bên TIC đang làm cho khách hàng á, thì có những project về cyber security, cái này là của security, thì cái này nhóm đang làm về AI machine learning, detect được những cái vấn đề về security của cyber, là tiền là trong spoofing những cái điện thoại, ví dụ như các cuộc điện thoại làm sao nhận biết được là người nào đang gọi, người nào không phải là đúng tên, như vậy để ứng dụng trong các ngân hàng. Về Smart Dryer, cái máy này chạy cuối đó bạn, thì xíu nữa Thắng sẽ nói về cái dự án này khá là thú vị liên quan đến machine learning về AI và cả IoT. Thì về blockchain thì cái này mình cũng đã có cơ hội giới thiệu với mọi người trong một cái blockchain seminar rồi có sự tham gia của một số công ty ở trong Quang Trung nữa. Thì hai cái dự án mà TIC đang làm là cho KPTG liên quan đến document identity, giúp cho những cái document sau khi mà được issue ra thì mình có thể dễ dàng verify những document nó đúng không, nó có bị fake không, những cái bằng giả rồi kia. Và cái origin of certificate là cái việc tạo ra được những cái thư đảm bảo giữa cho hai bên khi thực hiện những cái giao dịch, tin tưởng lẫn nhau trong cái việc lần đầu họ tham gia vào cái việc giao dịch đó. Một bên muốn chuyển tiền, một bên muốn chuyển hàng hóa, không ai muốn chuyển trước, làm thế nào để có thể đảm bảo được cái chuyện đó. Thì cái này nó sử dụng cái công nghệ blockchain, Hyperledger và Stellar. Một cái dự án cũng một cái POC mà vừa rồi thì TIC cũng làm cho GBST, đó là các bạn biết không, BA hay là những cái designer trong cái ngành software của mình đó là có cái nhu cầu rất là lớn, đó là mình làm những mockup, những cái wireframe nhưng làm sao cho nhanh. Thì bây giờ mình dùng cái phần mềm là nó mình chậm, nhưng mà làm sao mà mình vẽ trên giấy rồi mình chụp cái hình đó lại, cái tự động generate ra HTML ra cái form cái gì mà
Thì cái này là một cái VOC mình làm cho GBST cũng khá là hay. Nó dùng computer vision, nó biết được cái hình vẽ đó là cái text box, hình vẽ đó là một cái loop, hay là hình vẽ đó là một cái drop down box, đưa cái hình đó vô nó có thể generate được HTML luôn chứ không chỉ là ra cái hình. Một số cái hai cái mà TIC Tech cũng yêu cầu để mình làm TIC Tech ở trong văn chung này cũng họ có một số cái tác phẩm rất là thực tế, đó là từ một cái đoạn hội thoại á, làm sao để mình transcript ra viết ra được cái text á, và những cái form mà viết tay á, rất là nhiều cái business mà các khách hàng bây giờ mình QE cho những cái form, thì để QE cho những cái form đó xong nó sẽ có những người nhân viên họ đọc những cái form đó họ nhập vô, thì cái bên đó mình muốn làm những cái tool mà có thể tự động nó nhận diện được những cái hình ảnh đó, thì bên mình cũng có làm thử. Hai cái dự án này thì kết quả nó vẫn chưa được như mong đợi lắm, thì vẫn còn là bên mình đang muốn đầu tư để làm ra cái giải pháp nó tốt hơn, cho đặc biệt là cho nhận dạng chữ viết tay và tiếng Việt. Đây là một vấn đề rất là khó, về tiếng Anh thì nó không có vấn đề gì rồi. Một số dự án trong nội bộ TIC thì Smart Device Framework là cái mà bên mình cũng đã giới thiệu khá là nhiều, nhưng mà trong cái quý này bên mình đang tập trung vô cái Smart Device Framework và dành cho on-premise. Phần trước là cái bản dành cho cloud, nhưng có rất là nhiều khách hàng mà họ muốn cái hệ thống đó được deploy lên cái local server chứ thay vì dùng cloud liên quan đến cái việc chi phí bảo mật, thì bên mình đang làm một cái phiên bản là on-premise, thì cái này sử dụng AWS và cloud. Và một cái dự án nữa đang làm gặp rất là nhiều cái challenge, đó là cái auto robot, một con robot mà có thể tương tác và có thể chạy vòng quanh trong phòng này, view được cái bản đồ và có thể nói chuyện được với khách hàng khi khách hàng tới. Thì đây là một cái mà TIC đang làm và cũng đang cố gắng tìm kiếm được sự giúp đỡ từ những các chuyên gia của lĩnh vực này, thì TIC rất là mới. Một cái dự án năm nay TIC đầu tư trọng điểm đó là RSCM. RSCM là một cái dự án mà trong nông nghiệp giúp cho cái việc mà truy xuất nguồn gốc của những cái nông sản nó dễ dàng hơn dựa trên cái công nghệ blockchain. Và ngoài ra cái quan trọng nữa đó là làm sao truy xuất nguồn gốc thì dễ rồi, nhưng làm sao để cho người nông dân họ sử dụng được những ứng dụng rất là đơn giản để họ đưa được những cái thông tin trong quá trình họ trồng hoặc là nuôi những cái nông sản đó. Thì vấn đề lớn nhất là vấn đề làm sao để nhận thông tin dễ dàng, thì mình áp dụng những cái AI machine learning như là voice detection hay là xử lý hình ảnh để giúp cho cái việc nhập liệu của những cái thông số đó nó dễ dàng hơn. Ba cái còn lại là liên quan đến như CV parser, thì CV có làm đó là hiện nay TMA mình nhận rất là nhiều resume, làm sao để tự động xử lý những cái resume đó, tự động đọc và hiểu những cái resume đó. Thì cái này đã được deploy rồi, thì xin các bạn Hải sẽ nói sâu hơn về cái này. Với Customer Analytics thì cái này của mình đang làm là khách hàng thì mình có rất là nhiều những cái dữ liệu của khách hàng, họ có những dữ liệu của khách hàng về họ, thì làm sao ứng dụng được những analytics vào trong đó. Và cái Smart Learning thì mình đang làm cho TDC, làm sao để cho với mỗi một người khi tham gia vô trong những cái khóa học của TDC á, khóa học online á, thì đạt được cái kết quả tốt nhất, làm sao để nó recommend được những cái trong quá trình mình học đó, nó biết được những cái phần nào mình còn yếu, từ đó nó đưa ra được những suggestion là mình cần xem thêm những phần đó, và những cái bài test nó sẽ được generate ra để giúp mình củng cố những cái phần đó. Thì cái phần này thì TDC mình mới bắt đầu. Thì mình chỉ đi nhanh qua những phần đó thôi, thì chắc là tiếp theo thì mình xin mời các bạn sẽ nói sâu hơn về những cái dự án mà bên TIC đang làm. Thì trước tiên là chắc là resume parser, chắc mời Hải, người theo cái dự án này rất là lâu rồi. Okay. Chào mọi người, em tên là Thái, em học TC và RBA để nói về dự án resume parser. Dự án này em được deploy cho team HR để automated passing được cái CV vào database trong team này. Thì mình có problem đầu tiên thì ngẫu nhiên mà biết data entry là các dữ liệu giấy tờ biên lai ngân hàng và các order từ nhà hàng và các thứ thì được gọi là data entry, và các order này thì cần một người nhân viên nhập liệu để nhận được các thông tin này vào database. Và như mọi người biết thì một ngày có tới hàng ngàn hàng triệu order của một ngân hàng, và nhân viên nhập liệu thì còn phải nhập rất nhiều, và dẫn tới việc là họ dễ gây mệt mỏi và dẫn tới sự sai sót trong việc nhập liệu.
Và tương tự cho resume master thì team may mình mỗi năm có tới 10.000 CV được ứng tuyển vào team may, và mỗi CV cần phải 3 phút để một HR có thể process được hết nó và điền hết được thông tin vào database của mình. Thì vì vậy nên HR tốn cực kỳ nhiều thời gian về việc nhập liệu thông tin, và dẫn tới việc hao hụt nhân lực cho công việc mà không tốn nhiều sức lực, không tốn nhiều trí óc như thế này. Và tương tự thì TC đã đưa ra một solution là CV Master. Từ một CV thì mình có thể organize được ra được 4 mục là personal information, skill, education và booking experience. Các personal information này bao gồm name, tên và số điện thoại, tương tự địa chỉ. Và các process của CV Master thực hiện là từ một CV thì form natural language processing byline để chỉ lấy những thông tin cần thiết và loại bỏ những thông tin dư thừa. Tiếp theo mình dùng document layout analyze để grouping được các dữ liệu đó thành 4 mục như mọi người thấy trên bảng đó. Và dùng deep learning model để check được cái identity đây hiện đây là như là personal information là name, đây là email, education là tên trường học, năm học và điểm học của người đó. Và đây là system và đã được team TC deploy trong server của team May. Thì một CV đầu vào sẽ đi qua deep learning model và trả ra được cái passing CV có những thông tin đã được pass, và những thông tin này sẽ được gửi qua bên HR, gửi qua một người bên HR thì người đó check-in lại, review lại những thông tin còn thiếu hoặc những thông tin sai sót. Và thông tin này, cái resume mà đã được pass này sẽ được đưa thành 2 bảng, một bảng là bỏ lên database và một bảng bỏ lên ngược lại deep learning model để automatic changing lại, sửa lại những thông tin sai sót và giúp cho việc cái system deep learning model này có thể từ automatic training cái thời gian và thời điểm luôn. Accuracy đã đạt được trong quý 1 là personal information đã đạt được 92,5%, skill và education như mọi người thấy, và những accuracy này được test trên 400 CV mà HR đã gửi. Và như mọi người biết là việc tốn thời gian nhất để reset một cái CV là đọc được skill và thông tin cần thiết, thông tin cá nhân người đó, và những thông tin này được reset một cách chính xác, khá là chính xác và cụ thể, dẫn tới việc là reduce được cái thời gian để process được cái CV của một HR. Và đây là những technique mà team OBI sử dụng. Về MLB byline thì mình sử dụng các technique phía bên trái và deep learning mình sử dụng phía bên phải. Như mọi người thấy và TensorFlow. Đây là một cái demo đơn giản của một CV của một trong BA. Như mọi người thấy là cái CV đầu vào sẽ là cái dạng PDF doc đối và cái system nó sẽ trả về là một cái file JSON, trong đó là các thông tin cụ thể của người đó, và cái file JSON này gửi cho bên HR để họ có thể fill lại và tạo ra được một cái database cụ thể như thế này, giúp cho tiện lợi cho việc truy xuất và việc đưa đến sau này. Và như mọi người biết là CV thì rất nhiều kiểu và rất nhiều loại CV khác nhau. Thì như mọi người cũng biết, có thể là dữ liệu table type resume là những dữ liệu bảng trên CV, thì bên OBI cũng chưa xử lý được những dữ liệu bảng đó, và vẫn có thể nói là vẫn chưa có thể đạt được accuracy được mong muốn trên các CV. Và deep learning model đòi hỏi là dữ liệu cực kỳ lớn, nhưng mà HR chỉ có thể cho team OBI là 1.000 CV. Cái requirement là đòi hỏi là phải trên hàng triệu hoặc 10.000 CV trở lên thì mới có thể đạt được accuracy chính xác. Và thứ ba là data này chỉ được retrain trên một bộ IT resume trong team may, nên các domain khác thì sẽ chưa được apply vào.
Và cái thứ tư cuối cùng là mình chưa có support được file app và file như vậy. Nếu mọi người có câu hỏi gì không ạ? Cái dự án này là đang đặt vào mục tiêu là trích xuất data của CV. Thì hiện tại cái model của mình là chỉ trích xuất những cái thông tin mà mình đã đặt cả trước, ví dụ như là information, là skill, thì mình có thể mở rộng ra. Ví dụ như em nói là những cái data drive của em nó có thể là những cái dòng voi, những cái skill gì đó, mình có thể mở rộng ra những cái thứ khác mình quan tâm hơn cái CV này. Dạ, đúng là mục tiêu mình muốn là mở rộng ra các data invoice khác. Data invoice như nói nhiều dữ liệu khác nhau, nhưng mà do vì mỗi dữ liệu có một cái pattern cụ thể thì có thể apply cái này vào các bên kia, nhưng mà đòi hỏi là cái pattern của cái invoice đó phải một cái cụ thể và mình có thể làm nhanh được cái đó nếu cần thiết có dự án không? Tùy thuộc cái loại document, cái document nó mà là unstructured giống như một cái resume không có theo một format nào thì mình sử dụng cái kỹ thuật này. Nhưng mà đối với những cái invoice, những cái form nó đã có một cái structure, nó rất là đã well known, mình biết được là cái chỗ đó, ô đó nó sẽ là thông tin gì thì mình sẽ dùng những cái kỹ thuật khác mà nhóm phân đang research thì cái đó có thể là hy vọng là sẽ hứa hẹn sẽ chia sẻ với mọi người trong những cái sau. Nhưng mà nó sẽ dùng kỹ thuật dễ hơn là kỹ thuật này, kỹ thuật này là không có format thì mình đọc mình phải cố gắng hiểu cái text. Còn đối với những cái tài liệu mà nó đã có structure là mình không cần hiểu, mà mình chỉ biết là cứ lấy đúng chỗ đó, mình lấy đúng cái thông tin chỗ đó là nó sẽ dễ đỡ hơn. Đối với lại bạn nói về những cái document mà có structure thì có một cái thị trường nó tiềm năng cho cái công nghệ này là cái việc nhập liệu những cái báo cáo tài chính mà cái công ty chuyên bán cái thông tin tài chính nó cần rất là nhiều. Nếu mà mình apply cái thị trường nó rất là lớn, tức là mình mà đã pass được một cái loại document structure good thì apply cho những cái document khác mình phải sửa một xíu thôi. Nó cái thị trường rất là lớn. Và cái đặc biệt nữa là cả tiếng Việt Anh cũng là một cái đề mà chưa có nhiều cái giải pháp làm tốt. Ok, rồi cho ai nói gì không trước khi mình chuyển sang vào tiếp theo. Rồi, khi nào thì nó học xong? Khi nào thì nó học xong? Thì nó vẫn đang học ra là em nói là HA như vậy đến khi nào nó xong rồi? Em đợi HA xử lý vì xong như vậy thì khi nào mới xong được? Tại sao em không có lên mạng em ra? Do vì mục tiêu của mình là CV cho team này nên mình muốn cái đầu vào, mình muốn như đầu ra, không nên cũng có thể tải trên CV trên mạng nhưng mà dẫn tới việc là noise dữ liệu sẽ cực kỳ noise do vì nó nhiều loại CV khác nhau và nhiều loại domain khác nhau. Thì nó sẽ có hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất là em muốn dùng cái tool này để cho nó chính xác và em đưa vào cái HA về cơ bản không cần nó làm cái gì hết. Dạ, đúng không? Thì bây giờ nó sẽ có vấn đề là tool nó học chưa đủ, đưa cho HA thì HA phải review lại. Và cái process đó nó cứ vậy diễn ra liên tục như vậy thì đến khi nào nó mới đủ. Khi mình có thể lấy data ở ngoài vô cho nó học trước rồi xong rồi mới đưa cho HA xong. Thực tế là cái này là dùng để reduce cái thời gian xử lý của một CV của một A chứ không phải là thay thế nữa A. Do vì mình cũng không thể chắc chắn được là cái CV đọc được chính xác 100%. Thì giờ vẫn chưa có tổ chức nào mà có thể đọc được một cái resume master hoàn toàn 100% hết. Nên đòi hỏi là chúng ta có người kiểm tra lại. Nhưng mà cái mình muốn ở đây là reduce cái thời gian mà họ kiểm tra lại cái phần CV. cái target không phải là 100% cứ tự động hết, mà target là người ta upload cái file đó fill in được tới 60-70% như cái form rồi, còn lại 30% là ok người ta có thể chấp nhận chứ không bao giờ được 100%. Tại nay cái này đã deploy rồi và đã giảm được 60% em rồi. Còn học thì cứ tiếp tục improve thôi, còn 100% là chắc không bao giờ tới được cái mục đó. Ok, chắc mình đi nhanh rồi, nào lên kêu lại. Tiếp theo mời Tiến. Rồi, xin chào mọi người, mình tên là Tiến, thì mình đến từ TIC. Thì trong cái năm 2018 thì mình bên phía TIC có làm việc với một số khách hàng thì có nhận một số cái requirement của khách hàng, cũng một số cái vấn đề của khách hàng xảy ra. Thì cái vấn đề của khách hàng là khách hàng có một cái hệ thống database
khách hàng muốn biết là khi nào cái database này có những cái sự thay đổi và sẽ cập nhật những thay đổi này trên những cái hệ thống database khác trên toàn cầu của họ. Thì và khi mà đã cập nhật được những thông tin thay đổi lên những database khác thì ngoài cái nguyện vọng như vậy, họ còn muốn là tổng hợp những thông tin thay đổi trên database, họ sẽ phân tích những thông tin này để đưa ra những cái quyết định hoặc là đưa ra những cái dự đoán, là ví dụ như là vào cái khoảng thời gian đó doanh số người ta bán được những món hàng nào là nhiều nhất, như hàng điện tử hay là sữa, đại loại như vậy. Thì bên phía khách hàng cũng có một số cái giải pháp tạm thời để giải quyết vấn đề này. Thì họ sử dụng một cái cơ chế đó là data pooling. Thì họ sẽ sử dụng những cái service, những cái dịch vụ sẽ đi cứ 2 phút hay 1 phút sẽ quay qua database kiểm tra là có cái JSON nào mới hay không, có cái data nào mới hay không. Và khi nó có thì họ sẽ lấy những thông tin này cập nhật lên những cái database khác và put lên những cái service dùng để phân tích dữ liệu. Thì cái cơ chế này nó gặp rất là nhiều cái vấn đề về kỹ thuật. Nhất là khi mà không có sự thay đổi gì hết, mình cũng phải cứ tuần tự, cứ sau 1 giây hoặc là hàng 1 phút mình phải vô đó mình kiểm tra một lần, không có mình cũng phải vô lại kiểm tra. Nó rất là tốn chi phí về thời gian cũng như là sức mạnh của cái sư vực của mình để tính toán. Thì là như vậy rất là hao tổn tài nguyên và tốn tiền. Thì gặp một cái vấn đề lớn thứ hai nữa, đó là cái việc cập nhật dữ liệu nó không được real time. Nếu như bạn set cái tần suất của mình là 1 phút một lần, nhưng mà là cái JSON nó thay đổi ở khoảng giữa thì cái JSON nó sẽ không được cập nhật qua các bên kia. Thì cái vấn đề này sẽ không được real time. Và khi mà cập nhật như vậy mình phải có những cái cơ chế để đảm bảo là dữ liệu nó không có sự sai sót. Nên mình đã thay đổi bên này mình cập nhật qua bên kia là đảm bảo không có sự sai sót và không có duplicate dữ liệu. Thì sau khi tìm hiểu những cái vấn đề của khách hàng và bên phía TIC tìm một cái giải pháp mới giúp giải quyết những cái vấn đề của khách hàng. Thì cái giải pháp đó là cái event streaming. Thì thay vì cơ chế polling như của khách hàng đã làm, mình sử dụng một cơ chế mới là cơ chế workshop. Cơ chế là như thế nào? Các đa phần anh chị em ở đây đều sử dụng YouTube, đúng không? Thì khi mà mình subscribe một cái kênh của một ai đó trên YouTube, thì khi họ chỉ cần đăng một cái YouTube mới là mình sẽ thấy được cái YouTube đó. Thì cơ chế workshop là như vậy. Thì apply cơ chế này vô cái bài toán của khách hàng, thì khi mà có một sự thay đổi trên cái database mà họ cần check, cần kiểm tra, thì mình sẽ collect những thông tin này, mình sẽ biến nó thành một cái chuẩn, một cái định dạng file. Thì ở đây cái hệ thống của mình support 2 định dạng file, thứ nhất là file JSON và file Agro. Thì 2 cái định dạng file này sau đó sẽ được đẩy lên cái hệ thống system của mình. Và khi đó tất cả những cái database, những cái client database nó subscribe cái topic của mình, cái channel đó, thì nó sẽ khi mà lần này để lên thì lần này sẽ nhận được cái thông tin này và nó tự động cập nhật xuống cái database đó. Thì cái việc mở rộng cái này á, bao nhiêu cái client không là vấn đề. Ví dụ như là user mình có thể subscribe nhiều kênh topic, subscribe nhiều kênh trên clip, thì việc mở rộng cái này không thành vấn đề. Có nghĩa là mình có thể dễ dàng mở rộng cái system của mình ra, có hàng chục cái database để backup. Và ứng cái nhu cầu thứ hai của khách hàng đó là làm sao họ collect những cái thông tin thay đổi của database, lưu vào một cái kênh lưu giới tích search và sử dụng những cái phân tích tính toán tìm kiếm để đưa ra những quyết định. Thì ngoài việc đáp ứng 2 cái yêu cầu này của khách hàng không, thì bên phía mình còn tích hợp thêm một hệ thống này còn tích hợp thêm một cái công cụ đó là TIC. Thì bình thường mọi người sẽ truy vấn SQL thì mọi người sẽ dùng câu lệnh truy vấn SQL, nhưng mà mình truy vấn trên database thôi. Còn đối với TIC mình có thể truy vấn trực tiếp trên những cái topic, trên những cái topic mà họ đã gửi thông tin đi, mình có thể detect được là thời điểm đó là có sự kiện thay đổi, hoặc là có những món hàng mà được mua hoặc là bán nhiều. Thì sức mạnh của K0 mình có thể tận dụng nó để tích hợp với những cái hệ thống, tích hợp những hệ thống khác để làm có thể là phân tích thời gian thực, sau đó là thể hiện lên cho những cái người cần, những cái người quản lý hoặc là thông tin đó để có xem thời gian thực. Thì đó là cái giải pháp của bên mình. Thì
Về cái performance thì khi mà mình thực hiện test đối với cái hệ thống này á, đối với những cái lot khác nhau từ 100.000 cái sự thay đổi, 100 cái sự thay đổi cho tới 10.000 cái sự thay đổi, thì với việc đối với khi có 100 sự thay đổi thôi á, thì mình thấy cái tốc độ của nó là xấp xỉ khoảng 1.5, có nghĩa là khoảng 1,5 giây từ khi cái database gốc nó thay đổi, thì sau đó 1.5 giây thì trên database mà mình cần check qua nó đã thay đổi rồi, thì tốn 1,5 giây. Nhưng có một sự đặc biệt ở đây, đó là khi mà mình sử dụng highlight file thì cái việc sử dụng file Afro đối với những cái sự thay đổi lớn, đối với từ hàng chục ngàn cho tới hàng trăm ngàn hoặc triệu, thì cái file Afro sẽ mang lại cái kiểm soát cực kỳ tốt. Có nghĩa là khi mà một người chỉ thay đổi khoảng 100.000 record trên database gốc thì chỉ mất khoảng 2.7 giây, thì trên những cái database khác trên hệ thống của mình nó sẽ đều đã cập nhật rồi. Thì tốc độ này cực kỳ nhanh, đã đảm bảo giúp cho là đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng. Và ngoài ra cái việc sử dụng mình có chia sẻ là cái việc sử dụng cái file JSON hay là Afro, thì một cái sau khi mình test hệ thống thì mình đã thấy là việc sử dụng Afro sẽ đáp ứng rất tốt cho cái việc là mình thay đổi những cái trend, những cái cập nhật trên database gốc cho khách hàng, thì performance của nó khá là tốt. Thì đó là tất cả về cái event streaming. Và cái hệ thống này được, ngoài cái việc đáp ứng nhu cầu của khách hàng, giải quyết một số bài toán cụ thể của khách hàng, thì ngoài ra còn có thể ứng dụng trong nhiều cái lĩnh vực khác nhau. Đối với những thiết bị như là trong lĩnh vực như IoT thì mọi người quan tâm là quản lý thiết bị IoT như thế nào, quản lý dữ liệu nó như thế nào, thì mình sẽ ứng dụng cái giải pháp này cho cái việc quản lý dữ liệu của thằng IoT. Và một cái điển hình, một cái use case điển hình cho cái giải pháp này, đó là trong những cái website thương mại điện tử á, thì họ rất quan tâm là khách hàng khoảng thời gian nào thì khách hàng người ta quan tâm tới cái sản phẩm, người ta quan tâm tới đồ điện tử, người ta quan tâm tới sữa. Thì mà những website thương mại điện tử có thể sử dụng cái hệ thống này để tracking cái gọi là cái action của người sử dụng, nghĩa là họ lít vô cái sản phẩm nào, rồi họ mua, họ ở cái bay nào là lâu nhất, mình sẽ tính toán là mới biết được, là đưa ra những cái dự đoán để mình thay đổi cái business của mình. Thì cái Stream Analytics là một cái mà có thể ứng dụng được ngay, và những cái website của mình đã ứng dụng rồi. Thì đây là một số cái use case thôi. Và ngoài ra còn có những cái use case như social media, rồi để phân tích người dùng, hoặc là phân tích mạng xã hội, cái đấy là có thể ứng dụng được. Thì đó là tất cả về cái giải pháp event streaming. Không biết anh chị mình có những câu hỏi này. Cái này dễ. Dạ. Các bạn có nói tới cái giải pháp cũ là data pooling, là cái client nó sẽ request thông tin từ cái server. Còn trong cái giải pháp mới của bạn đó là những cái client đó nó apply cho cái platform trung gian như vậy. Theo những cơ bản thì nó cũng là những cái request đến một cái nơi nào đó, thay vì là cái main server sang một cái trung gian platform nó khác nhau. Dạ, nó khác nhau ở chỗ này. Cơ chế data pooling là cứ khoảng bao nhiêu lâu đó mình sẽ vô cái server gốc, mình check coi nó có cái thay đổi gì không. Nếu có thì mình sẽ lấy cái thay đổi đó về, mình cập nhật lên những database mới. Đó là cơ chế pooling. Thì cứ bao nhiêu lâu, ví dụ mình quy định là 2 phút một lần, 2 phút sau mình lại vô, 2 phút sau mình lại vô lấy. Đó là cơ chế data pooling. Nhưng đối với event streaming, mình sử dụng cơ chế búp sub. Ở đây khi có một sự thay đổi, thì cái thằng này nó sẽ gửi một cái message lên cái server của mình, thì tất cả những cái thằng khác đang lắng nghe trên cái topic đó, trên cái channel đó, họ sẽ nhận được thông tin đó. Không, đây tất cả những client này không trực tiếp vô đây lấy thông tin, mà họ sẽ luôn luôn lắng nghe. Nói một cách đơn giản như vậy này, thay vì bình thường là mình có rất là nhiều client, cứ chút gốc một client là chạy đến server hỏi em mày có gì mới không? Không có, tao đi về. Em mày có gì mới không? Không có, tao đi về. Server nó mệt quá, tôi mệt quá, mày để lại số điện thoại đây, khi nào tao có thay đổi mới tao gọi từng thằng. Ai có thấy khác nhau hoàn toàn, nó hiệu quả hơn. Đó thì pop up có nghĩa là server nó lấy hết địa chỉ của mấy thằng kia, tao biết mày ở đâu rồi, khi nào mà có thay đổi gì đó tao gọi từng đứa một. Đó là
Ngay ngoài thị trường có giải pháp nào bây giờ hiện tại trên thị trường đã có theo em nhớ là có rất là nhiều giải pháp luôn rồi. Ví dụ như thằng Spark Streaming của Apex thì nó chỉ là một giải pháp đơn lẻ thôi, nhưng mà việc mình kết hợp những cái giải pháp đơn lẻ thành một cái system, một cái solution cụ thể thì hiện tại chỉ có 1-2 người làm cái này thôi, 1-2 bên làm thôi. Cái này là cách mình sử dụng những cái gì sẵn có. Ví dụ như cái database bình thường, bây giờ mình muốn làm sao là nó có trên cơ chế concept thì Microsoft đã cung cấp rồi, gọi là CDC Change Data Capture. Đó, Change Data Capture tức là nó hỗ trợ cái việc là khi có thay đổi thì nó sẽ bắn ra một cái gì đó rồi. Xong rồi mình kết hợp thêm với Control Kafka là những thứ nó hỗ trợ cái việc mà điều phối những message đó. Đó thì nói chung là cái này không phải là cái gì đó mình làm từ đầu, nói chung là mình sử dụng những công cụ đã sẵn có, mình kết nối nó với nhau để đáp ứng lại cái yêu cầu của khách hàng. Rồi sao mình mai sau mình cái bán cho em tới cái cơ cấu gì của mình phát triển thêm cái gì đó phải là mình có nhiều hơn. Cái mà Microsoft phát triển á, họ chỉ phát triển cái phần gọi là khi mà CDC gọi là CDC trên những cái phiên bản mới của SQL Server mới có cái tính năng này, thì khi có một sự thay đổi trên database nó sẽ trigger một function những cái gì đó. Nhưng việc làm như vậy á, thì Microsoft lại không xây lên một cái platform để mình có thể ví dụ như là mình thay vì ở đây là SQL tới SQL, nhưng có một trường hợp đó là mình từ SQL mình muốn query SQL. Câu trả lời có được không? Câu trả lời ở đây là nếu với hệ thống này là được. Ngoài ra cái việc mở rộng client ở chỗ này á, mình có thể mở rộng ra nhiều loại database khác nhau. Thứ nhất ở đây là SQL Server thôi, nhưng mình có thể biến nó đổ dữ liệu vô thành Postgres được. Thứ hai, mình có thể collect tất cả những thông tin này đổ lên cloud được không? Câu trả lời là được. Và đặc biệt đó là đưa lên thằng S3. S3 là một cái storage, một file storage của Amazon. Thì nó đều hỗ trợ cái cục này, nó đều hỗ trợ cái vấn đề đó. Thì việc mà mình nó rộng bao nhiêu các lên là rất là dễ dàng. Đó là điểm thế mạnh của mình. Và cái thế mạnh của thứ hai của nó ở đây là có cái Flexible, một cái tool, một cái ngôn ngữ truy vấn, nhưng mà truy vấn ở đây truy vấn trên stream chứ không phải truy vấn trên database. Okay. Hay là hai thế mạnh của nó mình có thể mở rộng được rất là dễ dàng, dựa theo cơ chế bốc xúc mà vừa theo cái này có thể mở rộng. Rồi real time là này nó là hai giây mấy. Đối với cái này là với cái load này là 100 cái chain á, thì nó khoảng là 1,5 giây sẽ thay đổi bên cái database gốc đích. Nhưng mà đối với mình cái dữ liệu mà càng nhiều á, mà mình sử dụng cái file format là thằng Afro thì nó có 2.7 thôi, này là tối 10.000 record nữa. Nhưng mà nó có vài chuyện near real time là chính xác thôi. Nó là đèn server nó còn mất công, nó bắt điện thoại lên nó gọi rồi. Đó là cái muốn của mình. Ok, chắc mình đi tiếp đi. Em đi nhanh. Rồi thì lúc nãy là mình có cái cơ chế là mình lấy dữ liệu và bỏ lên rồi, giờ tới cái khâu xử lý thì có một cái vấn đề ở đây là đối với một doanh nghiệp đó, thì chắc chắn sẽ có nhiều loại dữ liệu khác nhau, từ cấu trúc cho tới không có cấu trúc, từ file giống như của Hải là file PDF, file giống như file David là file text, rồi các thể loại, nói chung là nhiều loại file khác nhau. Thì làm sao họ có thể xử lý những cái file này được? Có nghĩa là họ có thể extract những thông tin trong cái file này ra, hoặc là biết được cái file nó chứa nội dung gì. Thì cái việc đó, cái khâu mà gọi là xử lý những thông tin này là rất mất thời gian, rất là mất thời gian. Mà khi đã mất thời gian như vậy thì khi đó mình sẽ ảnh hưởng tới, thứ nhất là ảnh hưởng tới business của mình, thứ nhất là mình sẽ có thể là mình sẽ đưa ra những quyết định chậm hơn như khách hàng, những đối thủ, mình sẽ tiêu tốn rất là nhiều tiền. Thì cái vấn đề làm sao mình đưa được cái hệ thống mà nó giúp bỏ tất cả vô, tự xử lý hết cho mình nhiệm vụ cuối cùng của mình là vô query ra những thông tin mình cần thôi, đấy là những thứ mình cần. Thì đó là giải pháp của Data Lake của phía TIC. Thì cách nó hoạt động như thế nào? Thì
thực sự nó là một cái hồ, một cái bể chứa. Bạn có thể bỏ hết thông tin lên đó, bỏ hết tất cả các file của bạn lên đó. Trên hệ thống nó sẽ tự động detect những cái file của bạn là file gì, biến nó thành những cái file, detect những cái file của bạn là file gì, phân tích những cái file đó, check ra cái file đó là có cấu trúc không có cấu trúc, nó là file PDF hay file hình hay là file video. Thì sau khi nó detect xong hết rồi, nó sẽ trả về cho bạn một số cái kết quả. Bạn sẽ từ những thông kết quả nào bạn sẽ truy vấn. Mình có thể sử dụng những câu truy vấn như là SQL bình thuần tí, truy vấn là hầu như mình CSS, chọn ra những cái file có cái tên, có cái name là gì đó, sẽ chọn ra bình thuần. Đó là một cái giải pháp của bên mình. Thì cái giải pháp hiện tại của khách hàng á, đó là khách hàng sẽ sử dụng cái data warehouse để lưu tất cả thông tin vô. Nhưng mà cái thông tin mà lưu vô data warehouse còn là những thông tin đã có structure hết rồi. Thì việc đưa vào và sử dụng những cái tool phân tích, đánh giá gì đó. Nhưng mà đối với data lake thì mình bỏ tất cả, không cấu trúc, có cấu trúc thì bỏ vô hết. Và sau đó mình sẽ có những cái cơ chế support để phân tích những cái file này và cuối cùng sẽ đưa ra kết quả. Thì đó là điểm khác biệt của cái thằng data lake và data warehouse. Thì cuối cùng bên mình mới dựa trên những cái problem này để đưa ra một cái giải pháp được xây dựng trên cloud, trên một cái cloud đó là của thằng Amazon, đó là AWS. Thì đây là cái kiến trúc của mình. Thì khi mình có nhiều cái loại file lưu trữ ở rất là nhiều nơi khác nhau. Thứ nhất là mình có thể lưu là file của mình lưu trên FTP server của công ty, hoặc là trên database server giống như là trên MySQL server, hoặc là PostgreSQL hoặc NoSQL chẳng hạn. Ngoài ra còn có những cái stream data, giống như mình sử dụng cái event streaming lúc nãy á, thì mình lấy event stream vô cái hệ thống này. Thì trên cái hệ thống này nó có một tập hợp những cái máy ảo chạy một số cái phần mềm. Lúc mình lên lập kế hoạch là mình sẽ vô đâu lấy dữ liệu, vô chỗ nào lấy dữ liệu ra, rồi lấy cái file đó có phải xử lý gì không. Tất cả những cái này gọi là sẽ được lập lịch và lên kế hoạch để chạy tự động. Và khi mà những cái task này nó chạy, nó sẽ lấy hết thông tin từ những phía mình đã chỉ định sẵn rồi đó và đổ lên cái S3. S3 là một cái nơi lưu trữ trên cloud của AWS. Tất cả thông tin được file, tất cả thông tin sẽ được đổ lên trên cái bucket này. S3 giống như cái Dropbox mà mọi người xài hay là giống Google cái Drive vậy. Đấy là để chứa cái gì. Rồi sau khi mà tất cả những cái file, những cái document của mình đã push lên cái nơi lưu trữ này, thì hệ thống của mình sẽ từ detect ra có file mới hay là có thay đổi. Hệ thống của mình sẽ chạy những cái script, những cái service của AWS có build sẵn luôn. Cái này là những service của mình tận dụng những cái service của AWS build sẵn. Mình sẽ kích hoạt những cái service này, detect cái file của mình, phân tích cái file của mình và biến nó thành một cái file có structure. Và cái việc này thì nó hao tốn cũng một ít thời gian. Thì sau khi mà đã biết được cái file của mình là cái file gì rồi, thì bây giờ mình mới áp dụng những cái công thức để mình gọi là ETL, là mình abstract cái file ra. Transform có thể mình biến đổi, tính toán hoặc là làm gì đó, and loss. Thì sau khi những cái file mà đã được xử lý xong hết, mình sẽ lưu xuống một cái bucket mới. Cái bucket này gọi là cái bucket mà có thể một cái nơi lưu trữ mới, thì cái link file này mình có thể truy vấn được. Thì sau khi những cái thông tin này đã được đổ vô cái transform data bucket này, thì bây giờ mình có thể sử dụng những cái tool như là data warehouse, data như là Redshift, hay đó chính là cái service AWS Glacier, để nó sẽ giúp mình lưu trữ cái file đó lâu dài và chi phí thấp hơn so với cái S3. Thì đây là toàn cảnh cái giải pháp phía của data lake của bên mình build trên AWS. Thì về cách một cái giải pháp nào thì nó cũng phải cần có cách thức nữa để maintain hoặc là deploy, triển khai ra ngoài. Thì cái giải pháp của mình sử dụng một cái framework giúp mọi người chỉ cần click một cái, enter một cái, gõ một dấu lệnh enter một cái là tất cả nó sẽ được deploy trên cloud hết và hệ thống sẽ chạy tự động. Thì cái framework mình sử dụng đó là thằng serverless.
thì ngoài ra mình có thể sử dụng một số cái tool khác như Ansible hoặc là Terraform. Thì ở đây mình lại không dùng hai đó, mình lại dùng một cái mới đó là Serverless Framework để giúp deploy cái solution này. Thì ngoài ra mọi người có thể chú ý là cái này mình có thể thay đổi được, có thể sử dụng một cái tool khác cũng được, không nhất thiết là phải dùng Serverless. Rồi, tới cái phần performance. Thì sau khi mà build xong cái solution thì mình test một số cái case đơn giản. Thì đối với những cái file, những cái gọi là những cái dữ liệu mà thấp dung lượng khoảng vài trăm MB đổ lại á, thì sau hết tất cả các quá trình mình xử lý rồi ETL gì đó thì mất khoảng từ 4 tới 5 phút là mình sẽ có thể query được những thông tin của cái file đó ra. Nhưng cái việc đó khi mà khối lượng dữ liệu tăng lên từ vài chục gigabyte thì con số này tầm khoảng 7 đến 8 phút thôi, rất là nhanh. Thì bên mình vẫn chưa có điều kiện test tới hàng terabyte, tại vì khi mà test với terabyte thì tiền mà trả cho cloud cũng tốn khá là nhiều, nên mình chưa có điều kiện test. Thì đối với đơn vị gọi là cái plot là khoảng vài gig thì nó chỉ tầm khoảng 7 đến 10 phút thôi. Ở đây là mình thấy tối đa là 8 phút. Thì đây là cái performance test của cái solution của mình. Đó là nếu mọi người có câu hỏi về cái thank you Tiến. Tiếp theo mời Phương. Mình còn 2 cái, mọi người ráng nhá, chứ thôi. The next one, the next one. Mọi người, mình tên là Phương và hôm nay mình sẽ đại diện cho TIC giới thiệu cho mọi người về cái thư viện Prophet để dùng để trong dự báo chuỗi thời gian. Thì đầu tiên mình sẽ đi giải thích sơ qua chuỗi thời gian là gì và tại sao phải sử dụng việc dự báo chuỗi thời gian. Thì như hàng ngày chúng ta thấy những cái bộ dữ liệu mà có liên quan thay đổi theo thời gian như là thời tiết, nhiệt độ trong ngày, hoặc là những cái dữ liệu mình nhận được từ các sensor, hoặc là giá chứng khoán. Tất cả những cái dữ liệu liên tục đó đều là chuỗi thời gian. Và tại sao người ta phải sử dụng việc dự báo chuỗi thời gian? Là ví dụ như trong bài toán về kinh tế đi, để mà dự báo việc nhu cầu sắp tới của một khách hàng về một mặt hàng thì nó sẽ phụ thuộc vào rất là nhiều cái yếu tố, ví dụ như là yếu tố nội vi, yếu tố ngoại vi, marketing, số lượng, cái xu thế, cái vấn đề mạng xã hội này nọ, nhiều yếu tố. Nhưng nếu mà sử dụng mô hình một chuỗi thời gian đó, thì chúng ta có thể predict được cái trend, cái dữ liệu sắp tới một cách đơn giản hơn. Thì để dự báo chuỗi thời gian trước đây về các phương pháp truyền thống thì đã có rất nhiều, ví dụ như là mô hình hồi quy tuyến tính, mô hình san bằng hàm mũ ARIMA, hay là ở đây thì là có mạng neural network. Thì những cái mô hình này đều có những cái ưu và nhược điểm khác nhau. Ví dụ như ở đây linear regression, mô hình hồi quy tuyến tính thì có những cái ưu điểm, ví dụ như nó đơn giản, nó có tính giải thích cao, nhưng mà bù lại á, thì lại giảm được vận chuyển rất là nhiều. Nhưng mà ví dụ như mô hình neural network, mạng neuron thì nó có tính giải thích rất kém, nhưng mà bù lại á, thì lại độ chính xác rất là cao và xử lý những cái sự complexity rất là tốt. Để giải quyết những cái những cái nhược điểm và tập hợp những cái ưu điểm của những mô hình này lại, thì Facebook đã tạo ra một cái thư viện Python tên là Prophet. Thì thư viện Prophet này nó có rất là nhiều ưu điểm. Thứ nhất, nó rất đơn giản, những người nào mà không cần biết nhiều về các cái mô hình toán học vẫn có thể sử dụng được, và nó làm việc rất là xử lý các cái nhiễu. Ví dụ như hàng ngày chúng ta nhận được trong việc xử lý data thì không thể nào tránh được nhiễu, và Prophet xử lý nhiễu rất là tốt, nó học rất là nhanh và đưa ra tính giải thích. Trong việc xử lý số liệu kinh doanh thì tính giải thích đôi khi còn quan trọng hơn là cả cái độ chính xác. Tuy nhiên nó vẫn có những cái vẫn có những cái nhược điểm mà ngay cả chính những cái mô hình truyền thống vẫn còn bị mắc phải. Ví dụ như nếu như cái bộ data mình
có những cái tính bất ổn, tính bất ổn trong cái bộ data mình rất là cao, thì cái mô hình của mình vẫn cần phải tuning, vẫn cần phải thay đổi những cái tham số bằng tay sao cho nó phù hợp nhất, chứ nó chưa có khả năng tự động hóa việc đó. Và ngoài ra ví dụ như sắp tới em muốn mình muốn dự đoán cái số lượng nhu cầu về thịt heo chẳng hạn, nhưng mà bùng phát một cái dịch tả lợn này nọ, thì predict cái đó mình cần phải đưa ra những cái bias, những cái thay đổi, thì Prophet vẫn chưa làm được việc đó. Về code thì nếu như ở đây có anh chị nào đã từng sử dụng thư viện sklearn thì có thể thấy cái cách gọi hàm của nó khá là giống, như là gọi ra một cái instant ở đây, sau đó fit và predict. Nó hỗ trợ visualization, hỗ trợ những cái điểm chấm ở đây là từng cái bộ data thực tế trong quá khứ của mình, và Prophet sẽ predict hết những cái đó cùng với kết quả predict được trong tương lai. Tính giải thích của Prophet được thể hiện nhất khi nó giải thích từng các cái nhân tố thành phần tạo ra cái kết quả. Trong time series thì có ba yếu tố chính. Thứ nhất là tính xu thế trên cùng, và tính mùa vụ, và một cái nữa là những cái event xảy ra bất thường. Về tính xu thế, từ 2008 đến 2017 chúng ta có thể thấy là nó lên rồi xuống, nhưng mà về sau là xuống dần. Và tính mùa vụ ở đây chữ hơi nhỏ, đây là mùa vụ về trong tuần, và đây là mùa vụ trong năm. Ví dụ như mình thấy ở đây hồi nãy em cô giải thích cái bộ data này nó là cái gì. Bộ data này là bộ data về lượng view của một cái trang Wikipedia, thì vào ngày thứ hai lại là có lượng view nhiều nhất, và trong năm thì cứ khoảng tháng 1, tháng 2 là lượng view nhiều nhất. Chúng ta có thể thấy được cái trend từ đây. Việc detect về các cái trend thì hoàn toàn có thể automate, có thể tự động hóa, nhưng mà chúng ta cũng có những cái tham số để mà tự động thay đổi cái việc tính toán trend trong Prophet. Time series có hai cái mô hình tính toán chuỗi tính toán cái tính mùa vụ. Một là mô hình cộng bên trái, và hai là mô hình nhân. Mọi người đã thấy là nó có một sự khác biệt ở về phía sau. Mô hình cộng thì là nếu như trend gia tăng thì cái độ dao động của mùa vụ từ đầu tới cuối vẫn là đều như nhau. Nhưng mô hình nhân thì trend càng cao, tính dao động của mùa vụ càng lớn. Prophet có parameter để mà tuning chuyện này. Earlier, nếu như bộ data mình cố tình đặt vào một cái nhiễu thì Prophet vẫn xử lý được vấn đề đó. Fill, mặc dù ở phía sau này, ở đây là mọi người có thể thấy là cái khoảng tin cậy của khoảng tin cậy thì càng rộng, có nghĩa là cái dữ liệu nó càng không chắc chắn cho lắm. Tức là mình cũng giống như dự báo phân tích thì dự báo chỉ đúng bao nhiêu % trong một vài ngày thôi. Đánh giá, Prophet hỗ trợ một cái hàm để mà đánh giá cho cái bài toán của mình. Thì Prophet ở trong TIC thì có khách hàng trực tiếp yêu cầu là sẽ dự đoán cái nhu cầu sản phẩm sắp tới cho họ bằng cái thư viện này luôn. Và nhóm hôm nay cái phần trình bày của em đây là mọi người có câu hỏi gì không ạ? Vâng, thì mình đến phần cuối cùng chia sẻ con Khánh về cái dự án máy sấy miễn phí ở TIC. TIC có dịch vụ sấy miễn phí, cứ ai mà áo ướt rồi này kia có thể xuống cái đây TIC sấy miễn phí. Đang chạy liên tục. Chào các bạn, Thắng hôm nay giới thiệu các bạn một cái dự án khá thú vị, đó là cái máy sấy. Thì đó các bạn nhìn thấy cái vào TIC là thì nhìn thấy cái máy đó nó chạy liên tục ngày đêm để
nó đang test thử và nó tìm ra một cái giải pháp, một cái để tối ưu được cái thời gian sấy của cái máy. Thì cái máy này nó là một cái đặc sản của bên viện phòng IoT, đó làm sao tối ưu cái máy này. Thì cái máy này á, lúc mình nhận á là sẽ có 3 cái requirement. Thứ nhất là build được một cái control, IoT control để có thể lấy được cái data và có thể điều khiển được cái máy. Và phần thứ hai rất là quan trọng là mấu chốt là một cái mẹ sấy áo quần á bỏ vô là đang chạy là cứ by default là 40 phút là sẽ khô. Thì có thể là nó khô trước thì khô gì đó mà nhân cơ bỏ vô 40 phút là xong. Bây giờ là đặt hàng làm sao để mà có thể là tối ưu cái thời gian đó ngắn hơn 5%, 10%, 20%. Thì nhóm sẽ làm cái nhiệm vụ là làm sao để mà có được cái giải pháp như vậy. Và cái requirement thứ 3 là như thế nào là khô, cái máy đang chạy ở trong đó làm sao biết áo quần ở trong đó là đã khô hay là chưa khô, và còn lại độ bao nhiêu. Thì mình sẽ xây dựng một cái mô hình làm như thế nào để mình đoán được là áo quần trong đó là khô rồi, bao nhiêu % là còn học độ ẩm. 3 cái nhiệm vụ là và nhất là phần IoT thì nhóm đã xây dựng được cái phần hardware và một cái switch để lấy cái data từ cái machine, và đồng thời là lấy cái dữ liệu từ một cái kênh và mình gắn thêm một cái máy lên trên cái kênh và dựa lên cái IoT và đưa vào database thông qua cái IoT. Và thời gian mà là streaming là mỗi giây là gửi data một lần lên trên server này, và cái service của mình những cái thuật toán và tối ưu nó sẽ đọc cái điều như thế này và gửi cái control qua cái gateway đưa xuống để điều trên cái máy. Đó là cái phần đầu mình đã làm được xong và cái máy đã hoạt động. Cái phần 2 là phần rất là quan trọng, làm sao để tối ưu được cái thời gian sấy của cái máy. Thì đầu tiên mình giới thiệu sơ qua cái máy nó có cấu trúc như thế nào. Máy đầu tiên là trên này nó có cái bộ là cái buồng lửa hai cái tinh là đây, nó bật lên thì nó sẽ là làm nóng cái buồng áo quần nằm đây. Cái rung này là cái buồng nó sẽ quay, áo quần nó được đảo, và cái nhiệt mà nó muốn xuống đó thì nhờ một cái quạt này một phút nó hút nhiệt từ trên nó xuống và để ra ngoài. Và nó có 2 sensor về nhiệt độ T1 và T2 đây, thì nó đo được cái nhiệt độ ngay cái buồng đốt của cái máy và nhiệt độ ngay cái rung. Đồng thời có một cái về cái sensor đo độ ẩm về đây, nhưng mà sensor này nó không đáng tin cậy và nó nhiệt rất là nhiều nên không được sử dụng và không sử dụng nữa rồi. Và mình gắn thêm một cái kênh trên cái máy và thông tin kênh đã sẽ gửi lên server. Cái bài toán ở đây là làm thế nào để tối ưu được cái thời gian sấy với là mình có bộ điều kiện ha. Điều kiện là cái